Anh nghèo nên chẳng nhận kim cương, tặng em theo sinh lễ tơ hồng. Thì đây anh đang nhận cỏ, tặng em coi như bó ngỏ. Lòng anh chắc em đã biết, em hãy đến đây đeo chiếc nhẫn đính hôn kết bằng cỏ mềm quáng dài, xin được xem như lời hò hẹn tiếng nhẫn cỏ đơn sơ trên bàn tay chuốt ngọc trao ngà. Tình yêu mình là gấm dệt qua thêu, anh kết nhận thay cho lời hẹn thề son sắt. Ôi mười ngón tay ngà trơ trọi lẻ loi, chiếc nhẫn đơn sơ mà tình yêu người sáng. Phải chi anh không là hàng xì, xin tặng bạn chung tình chiếc nhẫn kim cương. Em ơi, anh đâu có ngờ tình ta như cánh diều bay. Em về tung nhận cỏ ra sân, người ta mua em gấm lụa, còn anh cho em nhận cỏ thì em
phải bận tâm gì. Diều đã bay sao đâu còn ru nhạc, như tình đôi mình đứt đoạn tóc tơ. Anh về đốt cỏ ngày xưa, cho sầu theo khói gió mưa hằng trời. Các bạn đã nghe bài Tân Cổ, Những Cỏ Trao Em, phần giao lưu của nghệ sĩ Lâm Phương Dính Cô, karaoke cùng Ngọc My, karaoke Lê Hữu thực hiện. Người ta giàu có những kim cương, anh nghèo chỉ có tấm lòng thủy chung. Mai sao bóng sẽ trăng trên, kim cương đã mất. Kim cương đã mất, anh còn nguyên cái chung tình. Biệt ly cỏ lá ngon sầu, mình anh trơ trọi bên cầu nhớ thương.